những con vật lạ vô đối có thể bạn chưa biết. Thế giới tự nhiên là nơi ẩn chứa vô vàn những bí mật, và khi được khám phá, chúng ta phải sững sờ với độ quái dị của chúng. Kiến gấu trúc, loài sinh vật lắm lông này thực ra là một loài ong không cánh, có hai màu trắng đen như gấu trúc. Dù nhìn dễ thương, nhưng chúng chích rất đau. Cá sấu Ấn Độ, loài cá sấu này trông giống với hầu hết các loài cá sấu khác, ngoại trừ chiếc mõm dài mảnh khảnh. Chúng sống ở Ấn Độ, có thể dài đến 6 mét. Cóc Atelopus tím, loài cóc có bộ da sặc sỡ này được phát hiện ở Suriname năm 2007. Cua dừa, với chiều rộng cơ thể hơn 90cm, đây là loài không xương sống lớn nhất trên cạn, được tìm thấy gần Ấn Độ Dương và nhiều khu vực ở Thái Bình Dương. Trong khi cua con sống nhờ trong những chiếc vỏ mai giống như bất kỳ loài cua ẩn sĩ nào khác, thì những con trưởng thành đều to lớn hơn vỏ mai và tự mình mọc ra một bộ xương ngoài. Chúng có thể sống đến hơn 60 năm và được đặt tên là cua dừa vì chúng rất thích ăn dừa, có thể tự mình tách đôi quả dừa rất khéo léo. Tuy nhiên, chúng bị săn bắt lấy thịt khá nhiều và ít xuất hiện ở những nơi dân cư đông đúc. Dầy nâu sáp. Con dầy này chỉ là một trong hàng ngàn loài dầy nâu trong tự nhiên, có thể tiết ra một loại sáp sặc sỡ có hình thù độc đáo, phục vụ nhiều mục đích khác nhau, chẳng hạn như bảo vệ chúng khỏi kẻ thù săn mồi. Chim Umbrella Bird yếm dài, được tìm thấy ở Colombia và Ecuador. Loài chim này có điểm đặc biệt là con trống có chiếc yếm thịt thò ra từ cổ giống như gà Tây. Chúng sẽ xù lên để thu hút bạn tình. Sen biển xanh. Loài này còn được gọi là rồng xanh. Loài sen biển tí hon này thường sống ở những vùng biển ấm. Chúng trôi nổi trên những con sóng và tấn công con mồi bằng nọc độc. Loài động vật có vú ăn côn trùng này có tên khoa học là Solenodon paradoxus, sống ở Haiti và Cộng hòa Dominica. Nó có thể hạ gục con mồi bằng thứ nước bọt có độc. Tuy nhiên, loài vật này đang có nguy cơ tuyệt chủng vì môi trường sống bị tàn phá và bị chó mèo săn bắt. Cá ngựa yêu tình. Loài này dài chưa đầy 2cm, kích thước nhỏ bé và màu sắc sặc sỡ của chúng giúp chúng dễ dàng ngụy trang trong các dạng san hô. Lợn hiêu. Về cơ bản, đây là một loài lợn ở Indonesia mà con đực có cặp răng nanh vểnh ngược lên mặt. Nếu không mài mòn, chúng sẽ đâm thủng sọ. Ếch thủy tinh. Loài ếch này ở trên nhìn bình thường nhưng dưới bụng chúng hoàn toàn trong suốt, thấy cả nội tạng bên trong. Có một số loài ếch thủy tinh khác nhau có thể tìm thấy ở Mexico và Nam Mỹ. Nhện rùa cam. Hiện tại có rất ít thông tin về loài nhện đáng yêu này, chỉ biết chúng sống ở Nam Mỹ. Chuột lang Batagan. Loài chuột này nhìn vừa giống nai vừa giống thỏ. Chúng sống ở Argentina theo hình thức kết đôi vợ chồng. Loài tatu này dài chưa đầy 12cm, hình dáng giống như một con bọ cánh cứng lắm lông. Chúng đào hang rất giỏi và chủ yếu sống ở Argentina. Tắc kè, đuôi quỷ sa tăng. Sống chủ yếu ở Madagascar, loài tắc kè lạ lùng này có hình dáng và màu sắc giống như chiếc lá. Vọc mũi hếch vàng, bộ lông dày giúp chúng sống sót trong khí hậu lạnh lẽo ở miền Trung Trung Quốc. Tuy nhiên, loài vật này đang có nguy cơ tuyệt chủng vì môi trường sống bị tàn phá và nạn săn bắn lấy lông, thịt và chế biến dược phẩm. Tôm tít bọ ngựa sặc sỡ. Đây là một loài đặc biệt, cặp mắt lồi của chúng có thể nhìn thấy được số màu sắc nhiều gấp 10 lần so với mắt người. Đặc biệt, hai cánh tay có thể tấn công kẻ thù với vận tốc của một viên đạn.
Rất khó bắt được loài tôm này và chúng có thể đục thủng bất kỳ chiếc bồn chứa nào. Bạch tuộc chăn. Loài sinh vật này còn kỳ lạ hơn vẻ ngoài của chúng. Con cái dài đến 1,8 mét, có một chiếc màng rộng mọc giữa các xúc tu tạo cảm giác như một tấm áo choàng. Con được chỉ dài vài cm và khi tìm được đối tượng mà nó thích, nó sẽ tiết tinh dịch ra hai vòi nước, bứt đứt và đưa vào người con cái, sau đó nó sẽ chết. Chuột nhảy tai dài. Được phát hiện vào năm 2007, loài động vật này chủ yếu sinh sống ở Trung Quốc và Mông Cổ. Đôi tai to giúp chúng chống chọi cái nắng khắc nghiệt của vùng sa mạc. Rơi trắng Honduras dài chưa đầy 5 cm. Loài rơi này thường ẩn nấp trong những cành lá xanh. Bộ lông trắng khiến chúng khó phát hiện khi ánh nắng chiếu vào lá. Chúng thường sống ở Honduras và một số vùng ở Nam Mỹ. News, kênh thông tin giải trí chọn lọc. Hãy đăng ký để không bỏ lỡ bất kỳ bản tin hấp dẫn nào.